we'd see when we first met. Couldn't believe how you took my breath in your sweatshirt, your Converse. You didn't even know you were rocking my world. Sitting in line trying to get a coffee, stealing looks, you turned around and caught me. I laughed and you smiled and we took a chance to stay for a while. Em hứa là sẽ cố gắng trở nên một người vợ tốt. Mỗi ngày biết yêu thương anh nhiều hơn, luôn biết chia sẻ và cảm thông ở trong cuộc sống nữa. Em cảm thơm anh rất là nhiều. Hello beautiful, I've never seen you before. Do you live round here? What's your name, beautiful? The way you looked at me, girl, it took my breath away. And I had to introduce myself, I just had to say hello, beautiful, beautiful. Trong ấy em đây, chẳng chờ gì
vợ ơi anh đây. Ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì. Hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thân gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em lắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không chơi. Tôi chỉ ước mong sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về môi tôi. Nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nên anh ráng sang năm. Mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say. Làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi Thank you.
dâu. Nhận kia, đây là lắc của cô dâu. Đấy, đây là bình cưới của cô dâu. Tiền ngọc tài của các anh chị em. Xin mời chị làm chủ. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh,
cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Hai đời có như họ tập họ làm gái thì coi như ông bà, coi như ông bên nội của cô dâu, đồng thời bên ngoại của cô dâu là cũng ông bà cũng coi như đi liên hết. Thì chủ yếu ở đây là còn đây lớn đó là cô hai của cô dâu, dì tư của cô dâu, đây là chú năm của cô dâu. Tôi là cậu sáu của cô dâu. Giới thiệu tiếp luôn chút, giới thiệu luôn. Dạ. Yêu thương kết duyên cao trầu, đắm say lòng ngất ngây. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta. Dáng tân nương thước tha quá mặn, khiến ai lòng rối bờ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Mong trăng vàng soi sáng, chứng cho tình ta ấm nồng. Lòng một lòng trăm năm bền duyên, tình là tình yêu thương triền miên. Ruộng gian lời ca chúc nhau, hát ru tình chung. Nói khổ. Anh Trần Văn Phúc, đây Thảo My, hai là ba sáng của anh Phúc. Đây là chị Thanh Trinh Mạnh. Đây là Lam Thiếu Trinh. Đây là hai vợ chồng của Mui. Đây là chị Vi chứ. Vi với mình. Đây là Hằng. Đây là Thảo. Vỗ tay, vỗ tay. Thương không sao rời xa, chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Cho một tràng pháo tay luôn. Ở đây cậu sáu là có một quà cũng là hai nhóm con dò dò khỏe ha, làm ăn nhiều trái cũng bằng kiếm tạp được hết. Rồi sau là hai cháu trong năm phút. Dạ, đây thầy Trần nữa nè đó. Mời thầy. Rồi, rồi. Rồi chúc thầy trăm năm hạnh phúc ha. Dạ. Thank you.
nay cũng thay lời và học học rồi cái rồi cũng qua bé là lọc vào cái dây giờ chúng ra bàn trò thì chúng ta đi và học cái coi cũng rất là
trao nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu. Chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió, nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không anh? Roland và Thúy Nga.
đại diện cho gia đình hai họ, tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả quý vị quan khách đã đến chung vui cùng gia đình chúng tôi ngày hôm nay. Tôi xin tuyên bố kể từ ngày hôm nay, Roland sẽ là chú rể quý của gia đình nhà họ Nguyễn và Thúy Nga sẽ là cô em dâu yêu quý của gia đình nhà họ Tô. Cho một tràng pháo tay. Thay mặt gia đình hai họ, anh xin cầu chúc cho hai em mãi thương yêu nhau, sống hạnh phúc, tình yêu luôn ở trong trái tim của hai em, nụ cười luôn trên môi và hạnh phúc vây quanh. Anh là quân trưởng, anh có nhiệm vụ phải kết nối, tiếp nối cái truyền thống của gia đình nhà họ Tô là thương yêu em rể, em dâu cũng như là em ruột của gia đình nhà mình. Thành ra Thúy Nga là em út thì anh nghĩ là em sẽ được rất là nhiều tình thương từ các anh chị lớn ở đây đến với em. Anh xin hoan nghênh và chào đón em vào với gia đình nhà họ Tô. Kính thưa quý quan khách, buổi tiệc lớn như thế này thì chắc chắn sẽ có những sơ suất. Chúng tôi xin quý quan khách nhiệt tình tha thứ. Chúc quý vị một ngày vui vẻ, hạnh phúc và một buổi tiệc ngon miệng. Tôi xin cảm ơn. Vâng, tôi xin cảm ơn lời phát biểu rất hay, rất cảm động của ông Minh Ngọc. Chúc cậu lợi nha, là đang ngoan ngoãn. Thưa quý vị quan khách thân yêu, vừa rồi là phần phát biểu đại diện họ nhà trai, nhà gái. Xin mời đại diện hai họ cùng nhau nén lại sân khấu để nhận những ly rượu mà cô dâu chú rể sẽ dâng lên. Cảm ơn cha mẹ bao la vô tận. Ngay giờ phút này đây, đôi uyên ương của chúng ta sẽ cùng dâng lên song thân những ly rượu nồng ấm. Rồi dâng đi cô dâu, dâng cho mẹ cô dâu, dâng cho mẹ cô dâu. Dạ, coi hai mẹ nhìn đây, mẹ vô nhìn đây. Mời đại diện chủ hôn hai bên gia họ, gia đình hai họ và quý vị quan khách của chúng ta cùng nâng ly. Ok, dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không anh?
họ sẽ cùng ôm bên nhau xây dựng cuộc đời mới. Falling. Here we
crossroads once again. You're telling me you're so confused, you can't make up your mind. Is this meant to be? You're asking me, but only love can say. Try again to walk away, but I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part and pray you'll have a change of heart. Để nhận được những lời chúc tốt đẹp nhất ạ. Và một lần nữa, tôi Huyền U
Trưởng đoạn thần nhất lũ nhốt len bên giống qua đèn cần tức lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ chỉ cần gật đầu anh luôn luôn cho phải lễ ba con lỗi sớm hồi bao em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê vậy nào người ơi ga gáy dậy đi nè dậy ăn cái gì cho nó một mình lấn xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các tham gia mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xà đá ngoài hồ cá mình cùng ra được nhìn em luôn cười vui là đời em mãi luôn an bình muốn em là má của con anh là sau này muốn em là con của tía má anh lâu dài nhất bãi thiên đình nhì bãi cao đường phụ thể giao mãi đêm nay ta say ta Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đất lúc rồi. Chúng ta chung một nhà thôi, nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sao đây, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bái thiên địa, nhị bái cao đường, cụ thể giao bái đêm nay ta say ta bái. Hồng mình viết chung tên từ đây sớm tối có anh kề bên vô. Mưa nắng ngọc bụi cây đắng thương nhau ta quyết dâng lòng. Về quê nuôi cá chăn trâu, sau nhà mình trồng thêm rau. Bằng lòng anh mang cô trâu sang đón em sát đâu anh làm dâu. Anh ở nơi thành đô, còn em miền quê xa xăm. Thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó. Chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình. Bằng lòng em đưa anh I'm
sao rồi. Đừng ngỡ đưa tình em gái mất kiếp nguyện như vợ đồng xa. Để lòng người chẳng không để tiêu đi khóc em. Trên mộ đầy cỏ văn mà đường về lướt sông trong hào hứng.
Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen người ngó người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Du quy pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư, anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu. Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta vẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì. Nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bồn bề cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương, anh chống chèo, còn lưng anh chèo.